怒火莲。Lão cẩu, trả lại món nợ cho Tiêu gia ta. Dứt lời, Tiêu Viêm hai mắt tràn đầy sát ý, liền lao về phía Vân Sơn truy đuổi kịch liệt. Ở phía dưới, chứng kiến tràng cảnh ấy, Vân Vận khóc lớn thét lên nói: Tiêu Viêm, không! Tiếng thét vang vọng vừa dứt, Tiêu Viêm thân hình bất chợt chậm lại. Xa xa, thấy Tiêu Viêm bị dao động, Hải lão cùng mọi người vô cùng hồi hộp. Lúc này, chỉ cần Tiêu Viêm ra tay, mọi chuyện sẽ kết thúc. Nương theo ánh nhìn của mọi người hướng về phía xa, thân ảnh Tiêu Viêm và Vân Sơn cuối cùng cũng được thu hẹp lại. Mạnh mẽ nắm chặt quyền cước trong tay, thanh âm Tiêu Viêm đã liền vang lên quát: Tiêu gia ta đổ máu, phải có người đến bồi thường. Dứt lời, Tiêu Viêm hít một hơi sâu, đấu khí trong người ầm ầm bạo phát, lấy lượng mạnh mẽ nhất, Tiêu Viêm liền đánh mạnh vào người Vân Sơn. Trong khoảnh khắc va chạm, Vân Sơn liền bị chấn bay xuống dưới, ở phía trên, Tiêu Viêm cũng liền lao theo. Sau đó, thanh âm cuồng bạo vang lên quát: Lão cẩu, đây là thay cha ta đánh, đây là vì Tiêu gia đánh, đây là thay đại ca của ta đánh, đây là vì nhị ca của ta đánh. Mỗi tiếng quát vang lên, Tiêu Viêm lại nện mạnh vào người của Vân Sơn một cái. Chỉ trong phút chốc, Vân Sơn đã hứng chịu hàng trăm quyền ầm ầm đạp tới. Thời khắc này, Tiêu Viêm như phát tiết, trong ký ức của anh ấy, tất cả những thống khổ 3 năm qua như được bộc phát trong lúc này. Cuối cùng, ký ức đó dần phai mờ, một đòn toàn lực đánh ra, Tiêu Viêm liền tung ra một đòn toàn lực, chấm bay xuyên qua vách núi. Chứng kiến chuyện này, Vân Vận chạy tới như không kịp nữa rồi, nàng như gục ngã, nước mắt không ngừng tuôn rơi. Xa xa, chứng kiến thân thể Vân Sơn đang bay xuống, Hải Ba Đông thở dài nói: Tiểu tử này, xem ra mấy năm nay chịu không biết thống khổ. Đúng vậy, ngày sau, Vân Lam Tông có lẽ sẽ bị xóa tên khỏi Gia Mã Đế Quốc. Dứt lời, Sa Khỉnh Thiên liền hướng ánh nhìn về phía trước. Nương theo đó, thân ảnh của Tiêu Viêm trong tình trạng kiệt sức cũng liền hiện ra. Sau đó, hướng ánh mắt về phía cuộc chiến ở phía xa, thanh âm vang lên nói: Lão sư, ta thành công rồi. Tiểu tử, người thật là liều lĩnh. Lão sư, mau, bắt lấy thi thể tên kia, đấu tông cường giả hai cốt. Nghe vậy, Dược lão mới bừng tỉnh, ngay lập tức ông liền phóng nhanh đi hướng về phía thi thể Vân Sơn mà tới. Thế nhưng, ngay khi Dược lão động thân thì ở gần đó, phù hộ pháp thân hình cũng liền lướt đi, lao nhanh về phía Vân Sơn. Trong khoảnh khắc hai người song song nhau, thanh âm phù hộ pháp đột nhiên cười quái dị nói: Dược Trần, người chậm một chút rồi. Dứt lời, hắn ta đột nhiên tăng tốc lấy tốc độ nhanh nhất vượt qua Dược lão. Chỉ trong tích tắc, hắn ta đã bắt được thi thể của Vân Sơn. Ở phía sau, Dược lão thấy tên kia bắt lấy thi thể của Vân Sơn, thanh âm liền vang lên quát: Người chán sống. Dứt lời, công kích trên tay ông cũng liền đánh ra. Thế vậy, phục hộ pháp cũng lập tức tránh né. Sau đó, thanh âm đáp trả nói: Dược Trần, ai chán sống còn chưa biết đâu. Lời nói vừa dứt, xách cố thi thể của Vân Sơn lên, hắn ta liền thi triển bí pháp tách linh hồn Vân Sơn ra khỏi thể xác. Lúc này, bị phù hộ pháp thu lấy, linh hồn của Vân Sơn giãy giụa kịch liệt. Chứng kiến hành động đó, phù hộ pháp quát lớn nói: Vân Sơn, bổn hộ pháp đã nói rồi, bất kể chuyện hôm nay như thế nào, ta nhất định sẽ đem người bắt về hồn điện. Cử bắt quỷ phệ hồn. Tiếng thét chói tai hạ xuống, một cỗ hấp vụ quỷ dị đột nhiên từ trong cơ thể phù hộ pháp bùng phát ra. Giờ khắc này đây, bầu trời như bị bao phủ bởi làn khói đen kỳ dị, ánh sáng cũng dần biến mất, thay vào đó là bóng tối bao trùm. Ở phía xa, nhìn lão sư của mình bị tên kia thôn phệ linh hồn, Vân Vận đau lòng, ánh mắt tràn đầy oán hận cũng liền hiện lên. Còn mọi người chứng kiến cảnh tượng trước mắt, họ cũng không khỏi sợ hãi, từng ánh mắt lo lắng liền hiện lên trên nét mặt. Ngay cả Tiêu Viêm cũng vậy, nhìn dị tượng xuất hiện, thanh âm đã liềm vang lên nói: Lão sư, tại sao lại thế này? Tên kia đang cắn nuốt linh hồn Vân Sơn, có lẽ hắn ta muốn dùng nó để tăng cường thực lực. Làm sao bây giờ lão sư? Không thể cho hắn thuận lợi cắn nuốt linh hồn Vân Sơn. Dứt lời, cầm huyền trọng xích màu bạc, Dược lão liền đánh ra một chưởng về phía đoàn hắc vụ. Thế nhưng, vừa khi nó chạm tới đoàn hắc vụ đã lập tức tiêu tan. Thế vậy, phù hộ pháp cười quái dị quát: Dược Trần, người nghĩ bằng vào ngươi có thể phá được bí pháp của hồn điện ta sao? Vân Sơn bỏ mạng rồi, ta cũng nên thu lại đồ của hồn điện thôi. Nghe được thanh âm từ hắc vụ kia, đám trưởng lão Vân Lam Tông giật mình, liền ào ào bỏ chạy. Thế nhưng quá muộn, từ trong cơ thể bọn họ, màu tím đen rất nhanh đã bao trùm. Lúc này, tất cả bọn họ muốn giãy giụa cũng không được nữa. Từ bên trong cơ thể mỗi người, một luồng lốc xoáy mang theo tử khí cứ thế bay lên không trung và bị khối đen khổng lồ kia hút lấy toàn bộ. Lúc này, Vân Vận đã không còn giữ được bình tĩnh nữa, hai tay nắm chặt, thanh âm của nàng vang lên quát: Hỗn đản, trả lại linh hồn cho ta.
Dứt lời, thanh kiếm trên tay nàng cũng liền vung ra, sau đó phóng người về phía trước. Trong khoảnh khắc kiếm khí cùng hắc vụ va chạm, hư ảnh kiếm khí liền tiêu tan, công kích của đấu hoàng đỉnh phong giờ đây cũng không còn tác dụng. Cảm nhận được năng lượng mạnh mẽ kia, Vân Vận lùi lại. Sau đó, nàng hô lớn quát: "Vân Lam Tông đệ tử, toàn bộ tông môn nghe lệnh, kết trận!" Dứt lời, lấy Vân Vận làm trung tâm, một đoàn năng lượng màu xanh liền phóng thẳng lên bầu trời, một trận pháp cũng được thiết lập. Thấy vậy, Phục Hộ Pháp hừ lại quát: "Các ngươi đúng là không biết tự lượng sức mình." Thanh âm vừa dứt, những sợi xích mang theo mũi đao sắc nhọn lập tức bay ra. Chứng kiến cảnh tượng này, Tiêu Viêm giật mình, hai cánh khẽ động, anh ấy liền lao tới cứu Vân Vận. Thế nhưng đúng vào khoảnh khắc đó, một đạo thân ảnh đã lao tới. Sau đó, cầm trường kiếm, nàng liền đánh bay đi những sợi xích kia đi. Thế vậy, Vân Vận giật mình nói: "Yên Nhiên, ngươi thật sự đột phá sinh tử môn?" "Lão sư, Vân Lam Tông đã xảy ra chuyện gì?" "Yên Nhiên, Vân Lam Tông sợ là phải xong rồi. Suốt cuộc chuyện này là ai làm? Tiêu Viêm, ngươi làm sao ngươi lại ở đây? Không nghĩ tới vài năm không gặp, ngươi cũng đã đạt tới trình độ này. Vân Lam Tông, là ngươi làm sao? Ngươi có việc thì cứ trút lên người ta, làm gì phải phiền phức tới tìm Vân Lam Tông? Việc này đối với ngươi không có quan hệ gì. Lão sư ngươi ở kế bên người ngươi đấy, sao không mở miệng hỏi một chút sự tình đi?" "Lão sư, suốt cuộc là chuyện gì?" "Mấy năm nay ta cũng bị giam lỏng, những sự tình kia đều là sư tổ của ngươi nhất thời hồ đồ." "Yên Nhi, để sau hãy nói, hiện tại ta phải vì những linh hồn bị cắn nuốt của trưởng lão Vân Lam Tông mà báo thù, giúp ta điều khiển trận thế." Dứt lời, luồng ánh sáng trên tay Vân Vận lại một lần nữa bùng cháy. Ở bên cạnh, Nạp Lan Yên Nhiên cũng liền trợ giúp lão sư của mình. Nhưng theo đó, ở giữa không trung, lấy Vân Vận làm trung tâm, vô số đạo kiếm khí đã liền xuất hiện, phóng về phía vụ hộ pháp. Thế nhưng, khi đạo kiếm khí vừa lao tới, nó đã liền bị hắn ám bao phủ. Tuy vậy, Vân Vận vẫn chưa dừng lại, trận pháp cũng liền biến hóa. Nương theo đó, giữa không trung, một thanh trường kiếm khổng lồ nhanh chóng hiện ra, chỉ sau tích tắc, nó đã liền bổ thẳng về phía trước. Đối diện với nó, thủ trảo của vụ hộ pháp đánh ra, ngay lập tức nó đã liền chặn đứng hư ảnh thanh kiếm khổng lồ và bóc nát. Cứ thế trận pháp vừa tạo ra đã vỡ nát. Vân Vận trong mắt tràn ngập suy sụp, thanh âm liền vang lên nói: "Hôm nay thật sự là trời muốn trừ diệt Vân Lam Tông ta. Ta đã nói rồi, hôm nay ai cũng không trốn thoát. Tiểu tử, linh hồn ngươi ta cũng muốn." Dứt lời, vụ hộ pháp liền hướng ánh mắt nhìn về phía Tiêu Viêm. Nghe thấy những lời này, Tiêu Viêm nhìn ra bên cạnh, thanh âm gấp rút nói: "Mọi người, chúng ta cùng hắn liều mạng. Giao hắn cho ta, người mau qua bên Hải Ba Đông đi." Dứt lời, Dược lão liền dùng kình lực đẩy nhẹ Tiêu Viêm về phía đám người Hải Ba Đông. Thế vậy, Tiêu Viêm lập tức lao lên nhưng liền bị mọi người giữ lại. Bất chợt, thanh âm buồn bã vang lên kêu gào nói: "Lão sư, người..." "Yên tâm, mặc dù hắn thực lực đại trướng, nhưng muốn bắt ta cũng không dễ dàng đâu. Bổn hộ pháp nói rồi, hôm nay hai người các ngươi ai cũng không chạy thoát. Dược Trần, người nghĩ rằng mình là đối thủ của ta sao? Muốn linh hồn của lão phu, người cũng phải trả cái giá không nhỏ." "Trả giá? Bổn hộ pháp đã trả giá rồi. Kế tiếp, đây là thời điểm ngươi nên kính dâng linh hồn." Dứt lời, phụ hộ pháp đã liền lao lên. Trong lòng hơi trầm xuống, Dược lão cũng không tiếp tục nói lời vô nghĩa, năng lượng trong người đồng thời bạo phát. Chỉ trong tích tắc, ông đã liền lao về phía tên kia tiến hành công kích. Phía đối diện, nhìn cử chỉ của Dược lão, phụ hộ pháp cười quái dị, chợt tay áo vung lên, hắc vụ cũng nhanh chóng bao trùm toàn bộ nơi này. Sau đó, khi năng lượng tới cực hạn, hắn ta liền phóng người về phía Dược lão, cùng ông giao chiến vô cùng kịch liệt. Giữa không trung, kinh khí liên tục nổ vang, khắp nơi như sôi trào, làm mặt đất nơi đây rung động mạnh mẽ. Chiến đấu giữa đấu tông cường giả thực quá kinh khủng, mỗi lần va chạm, không gian lại bị xé tan bởi kinh khí. Và sau một hồi va chạm, cả hai đã liền tách nhau ra. Sau đó, phụ hộ pháp liền hướng ánh mắt về phía Tiêu Viêm vẻ thèm muốn. Đến đây thì hết tập 58/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.